Khi Chu Nguyên Chương đã xem cảnh quân Nhật tàn sát người Trung Quốc hàng trăm nghìn người, tức giận, ông ta lập tức hãy quyết định để người hầu làm một lô vũ khí và tiêu diệt chúng. Thật không may, vũ khí đang bị kiểm soát. Chu Nguyên Chương không có lựa chọn, chỉ có thể sử dụng tỷ lệ thuốc súng chính xác để chế tạo lò súng của chúng tôi có chứa bột tiêu hóa. Tỷ lệ giữa lưu huỳnh và than củi là bao nhiêu? Nên tránh. Tỷ lệ thuốc súng hiện tại là 1 bông bột tiêu hóa, 2 ounce lưu huỳnh trộn với 3 ounce than củi. Tỷ lệ này trùng khớp với loại thuốc súng đen gần như giống nhau đã mô tả. Điều đó có nghĩa là thuốc súng thời nhà Minh. Thực tế, nó gần như là loại thuốc súng tốt nhất. Bạn nên viết lại những gì tôi đã viết trên tờ giấy tôi đưa cho bạn. Chuẩn bị một ít thuốc súng rồi quay lại trạng thái trước đó. Hãy so sánh việc đốt thuốc súng đã chuẩn bị với ý kiến của Trần Tổ Chí. Sau khi đưa ra chỉ thị cho các nghệ nhân dọc sông, chỉ trong thời gian ngắn hơn cả thời gian một nén hương cháy tại chỗ, số thuốc súng vừa được sản xuất đã xuất hiện trước mặt ông Su. Hai người lại đây, tách 2 đống nhỏ từ đống này và đốt chúng cùng lúc. Xem kết quả. Hãy làm bất cứ điều gì Đức Vua bảo bạn làm. Dưới cái nhìn thận trọng của Su Yuangang, anh ta ngập ngừng châm lửa 2 hộp thuốc súng. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là gì? Hai loại thuốc súng này có cảm giác khá giống nhau. Tốc độ cháy và lượng khói trắng tạo ra gần như bằng nhau. Nhưng ông Su già không hề nản lòng. Việc đó chắc hẳn đã được thực hiện theo đúng quy định. Thuốc súng được nghiền thành dạng hạt. Theo bạn, phương pháp giấy được sử dụng để nghiền thuốc súng thành dạng hạt. Chúng ta hãy kiểm tra lại hiệu quả. Sue Xiang cẩn thận xem xét nội dung của tờ chế tạo thuốc súng dạng hạt. Có 3 phương pháp. Phương pháp đóng 3 vẫn có thể được sử dụng một cách hạn chế. Bạn có thể điều này khiến Sue Xiang bối rối. Bệ hạ thật ngu ngốc và đần độn. Tôi chỉ từng nghe nói đến rượu mạnh và rượu vang. Ngoài ra còn có rượu hoa. Tôi không biết đây là loại rượu gì. Hãy cử người đến gặp nữ hoàng để lấy rượu. Chỉ cần nói rằng tôi muốn sử dụng nó. Sau khi con tôi mua rượu, ngay lập tức mùi cô nồng nặc sộc vào mũi tôi. Loại rượu này có vị ngon hơn rượu mạnh. Nó có vẻ mạnh hơn nhiều. Ha ha, đúng vậy. Hãy lấy nó và thử nghiệm nhanh chóng. 1 giờ sau, 3 loại hạt thuốc súng khác nhau. Chu Nguyên Chương cuối cùng đã thành công. Họ nóng lòng muốn chuẩn bị 5 đống thuốc súng nhỏ. Đây là những đống lửa được đốt trước thời nhà Minh. Thuốc, nước và cồn mới pha. Lần này là những hạt thuốc súng tầm đường. So với dạng bột, kích thước của đống thuốc súng dạng hạt cháy càng nhanh hơn. Nó cũng dữ dội hơn, ánh sáng cũng rực rỡ hơn. Và Sue Xiang cùng những người khác đang đứng sang một bên, không thể tin vào những gì mình đang thấy. Ha hơ, mau đến phòng làm việc của thị trấn và dập tắt đám cháy đó đi. Đám cháy này tiềm ẩn nguy cơ bom. Cứ để Chen lo chuyện này đi. Sau 5 phát súng, Sue Xiang sững sờ trong giây lát. Ngay cả Su Yuangang, sự khác biệt rõ rệt giữa các loại thuốc súng khác nhau, thưa bệ hạ, có thể nhận thấy loại thuốc súng dạng hạt này quá mạnh. Không chỉ có tầm bắn xa hơn, công suất thậm chí còn tăng gấp đôi khi khoảng cách xa. Ha ha, Bộ trưởng Sue, cái này trong vài ngày tới, ngoài thuốc súng được sử dụng trong các loại bỏ phần bị cháy, làm thế nào để đom đóm thành vật bắn đạn, Chen Linh Minh và cả đạn pháo từ những khẩu pháo hung u của chúng ta nữa. Chúng ta cũng cần cải thiện hệ thống để nó không thể liên tục bắn ra những viên đạn bằng sắt của trứng sắt. Ngay lập tức được đổ đầy thuốc súng và tấm kim loại. Ví dụ, đồ dâu đồng vào của trứng sắt. Có lẽ nó được trang trí bằng những cành cây vàng óng. Năm, bệ hạ. Tại sao đột nhiên vậy? Tóm lại, rất nhiều câu hỏi mang tính xây dựng đã được nêu ra. Hãy suy nghĩ táo bạo, hãy mạnh dạn và kiểm chứng. Chúng tôi cũng dự định thành lập một tiểu đoàn súng trường và một tiểu đoàn pháo binh trong tương lai. Gánh nặng trên vai ngài của thật rất lớn. Vì bệ hạ, vì lợi ích của triều đại nhà Minh, các thần dân và đệ tử của bệ hạ mọi chuyện sẽ càng lo lắng. Với mấy anh chàng này, chúng ta chắc chắn sẽ tiêu diệt được bọn cướp biển. Sau khi giải quyết xong những vấn đề này, Chu Nguyên Chương vui mừng khôn xiết. Với Tôn, hãy đi tìm em gái của Thái hậu Mã để mua quần áo cho họ. Hãy đến xem nào. Đây đều là quần áo mà cậu bé mù đã mua cho chúng tôi. Đây là những gì cậu bé đó đã nói. Từ giờ trở đi, quần áo dài sẽ tiện lợi hơn để tránh thu hút sự chú ý. Như vậy, họ sẽ phát hiện ra bí mật của chúng ta. Trong bên, cậu đang mặc đồ màu tí mà. Hi hi. Đứa trẻ hiểu tôi, bạn biết đấy. Ngoài màu vàng, màu yêu thích của tôi là hãy thử xem sao. Như ông Su đang nói, giật lấy quần áo từ tay Thái hậu Mã. Chỉ với vài động tác nhanh gọn, anh ta đã cởi hết quần áo. Anh ta nhặt quần áo lên và mặc vào. Sao cậu bé này không mua quần áo lớn hơn một cỡ? Chúng ta thậm chí không thể chui vừa vào những con tôm đó. Chúng ta đã quen biết nhau từ rất lâu rồi. Họ có thể ước lượng sơ bộ kích cỡ quần áo bạn thường mặc. Làm sao tôi có thể mua quần áo rõ ràng là không vừa với dáng người của mình chứ? Cô gái, chúng ta hãy đi tìm Hạ và hỏi cậu ấy ngay bây giờ. Này cậu bé mù, hay là chúng ta mặc những bộ quần áo dài này hơi nhỏ một chút? Chú heo, bộ đồ này là của chú đấy. Anh ấy đẹp trai lắm, chỉ là nhờ mái tóc không hoàn toàn phù hợp với trang phục. Ha ha, tôi cũng thấy nó khá ngon đấy. Nhân tiện, hôm nay tôi đến đây để thảo luận với anh chia chị có chuyện gì vậy? Này bạn, chúng ta đã tìm được người làm rồi. Bạn có thể kiếm cho tôi một lô kiếm và giáo được không? Không cần nhiều, 100.000 chiếc là đủ. Chú heo, chú không, bạn đang đùa tôi à? Trông tôi có giống đang đùa không vậy? Thực ra, tôi định để ông và Lý Văn Trung dẫn đầu quân đội hãy đi tiêu diệt bọn cướp trận chiến của Cu khiến hai người đàn ông lo lắng về nguồn cung cấp và trang thiết bị quân sự. Chúng tôi sẽ đến tìm bạn. Hãy nhìn sang phía bạn. Có thể kiếm cho tôi một lô ngũ cốc và vật tư quân sự được không? Việc lão lợn già có thể nói rằng mình thiếu lương thực và trang thiết bị quân sự là tôi là Đinh Man sao? Việc ngăn chặn quân tiếp Việt là do Hồng 20 năm trước. Và lúc đó, lão lợn 200.000 binh lính đã được điều động. 200.000 người, làm sao tôi có thể hỗ trợ đội quân 200.000 người của các bạn được? Chú Su, không phải là cháu không muốn giúp,
tôi chỉ là một người bình thường. Tôi em rằng tôi không thể làm điều đó. Bác Su, thật sự không còn cách nào khác sao? Vật tư quân sự cho hàng trăm nghìn người, làm sao tôi có thể tự mình đáp ứng được điều đó? Hãy tạm gác lại câu hỏi liệu điều đó có thực tế hay không. 200.000 người đã mất, cung cấp đủ dùng trong 1 hoặc 2 tháng. Ít nhất hàng chục, thậm chí hàng trăm chiếc xe tải đã đến đường này có thể kéo dài đến tận đường sông Sơn. Tôi phải giải thích thế nào đây? Những thứ này đã đi đâu rồi? Nếu chúng ta giảm số lượng người xuống còn vài nghìn đến 10.000 thì sao? Vậy thì sẽ không có vấn đề gì, phải không? Hàng nghìn hoặc hàng chục nghìn người, 200.000 người của thực là một tình huống khó khăn đối với bạn. Trang bị vũ khí cho vài nghìn đến 10.000 người. Việc tìm kiếm một tài trợ chắc không quá khó khăn. Hãy tạo ra một cặp tính hoa, chỉ cần bất khả chiến bại trên chiến trường là đủ. Bất khả chiến bại? Sao bạn lại có thể nói như vậy? Tuy nhiên, nếu chúng được trang bị độ chính xác hiện đại, thiết bị tốt có thể thực sự hiệu quả. Chú heo ơi, chú muốn gì à? Những thứ thông thường là được rồi. Ví dụ, kiếm, giáo, áo giáp, kiếm sĩ trực tiến vô danh. Ban cung phòng của tôi bán chung với giá vài trăm nhân dân tệ mỗi cái. Mua hàng theo lô sẽ không thành vấn đề. Nhưng đừng nhắc đến giáo mác, chúng còn nguy hiểm hơn cả kiếm. Tự mình là 1 hoặc 2 trò để giải trí thì sẽ thu hút sự chú ý. Cái gì có thể thay thế ngọn giáo? Vẻ mặt cau có đáng sợ. Ánh mắt tôi vô tình lướt qua khung đỡ gian hàng. Trời ơi, sao mình lại quên mất cái cổng thép vít chứ? Phát minh này sẽ là một bước ngoặt lớn trong thời cổ đại. Bất kể chất liệu là gì, hoặc cường độ, độ bền của nó vượt xa thép thời xưa. Hoặc chúng ta có thể cắt một lỗ thép làm vít thành những đoạn dài. Sau đó, kích thước của khẩu súng được điều chỉnh lại và mài sắc thành một khẩu súng dài hơn. Thấy chưa? Khi tôi nói bạn có giải pháp, thì bạn thực sự có. Chỉ cần bạn lấy được nó cho chúng tôi. Chẳng phải chỉ cần đánh bóng lại thôi sao? Chúng ta có rất nhiều người, nhưng lại có rất ít chú để cung cấp. Nhìn những thanh kiếm này xem, tôi sẽ bắt đầu bằng việc nói về kiếm và giao đến loại nào trông đẹp. Tôi không mua được nhiều, tôi chỉ cố gắng thôi. Tôi có thể mua 1 hoặc 2.000 chiếc bánh được không? Hơn nữa, chúng được mua theo lô, 1 hoặc 2.000 là được rồi, còn hơn là không có gì cả. Tom nhấn vào để mở cửa hàng. Tôi muốn hỏi về các hạn chế mua hàng, nhưng tôi thấy địa chỉ cửa hàng này cũng nằm ở Incheonfu. Cửa hàng này, ngay gần đó. Tôi sẽ mua 2.000 cái. Chúng ta hãy trực tiếp nói chuyện với người bán hàng. Nhưng con dao này chưa từng được sử dụng. Bạn cần mang lưỡi dao trở lại và tự mài. Ha ha, đó chỉ là một vấn đề nhỏ thôi. Chỉ biết mỗi việc mài dao thôi. Ha ha. Chọn một con dao, Zip lại bắt đầu xem xét các vật liệu làm cốt thép. Tuy nhiên, vì tôi chưa từng làm việc trong ngành không biết sợi chỉ này có kích thước để làm giáo dài. Vậy nên chúng ta cứ dùng đã thép một lô thép thành đủ mọi kích cỡ. Những thanh thép này được cộng lại với nhau. Nó nặng tổng cộng 20 tấn. Và chúng ta không biết điều gì sẽ xảy ra sau khi cắt nó ra. Ha ha. Nhật Bản có cái này đấy. Kẻ thù có thể dùng gì để ngăn chặn đạo quân hùng mạnh của triều đại nhà Minh? Chỉ có kiếm và giáo thì có vẻ hơi thiếu thốn. Tôi lại bắt đầu tìm kiếm thông tin về tôm trên mạng. Tôi biết rằng các cung điện phức hợp cũng có thể sợ chủ mưu sẽ đến gõ cửa nhà mình. Tôi chỉ mua 100 cái thôi. Áo chống đâm cũng là một lựa chọn tốt. Nó có thể bảo vệ chống lại cả vết cắt dao. Mặc dù dao chém không thể chống lại mũi tên, nhưng việc mặc nó có thể làm tăng đáng kể vẻ ngoài của người lính. Sự sống còn của những người lính, điều này không bị hạn chế. Có rất nhiều cửa hàng trực tuyến. Bác Su ạ, áo VC nhà mua khoảng 10.000 mặt hàng này là hợp lý. Hamir Malam, chừng này vẫn chưa đủ. Chàng trai trẻ, hãy tiếp tục suy nghĩ táo bạo, hãy mạnh dạn mua. Nếu bạn không có tiền, theo lời khăng khăng của lão heo, những người hầu đã mua 1.000 chiếc mũ set, 10.000 bộ đồng phục ngụy trang nữa đã được mua, 10.000 bộ áo khoác quân đội, ngay cả những đôi giày da cao cổ cũng đã nhận được hàng chục nghìn. Ngoài những điều này, ông lợn già cũng đặt mua 100.000 lon thực phẩm, 100 tấn gạo và 10.000 hộp mì ăn liền. Chú Su có 10.000 hộp cơm tự hâm nóng. Trước tiên những thứ này không thể giao cùng một lúc. Người ta ước tính rằng lần lượt sẽ mất từ 1 đến 2 tháng. Ôi, nếu tất cả những thứ này được chuyển đến cung điện nhà Minh tôi đột nhiên biến mất, tôi phải giải thích chuyện này với mọi người như thế nào đây? Có vẻ như trong vòng 1 tuần chúng ta nhất định phải tiếp quản dãy cửa hàng này. Ha ha. Không vấn đề gì, hoàn toàn không vấn đề gì. Chúng ta còn nhiều thời gian. Su Yong đã bắt đầu mơ tưởng đến việc đánh bại bọn hải tặc Nhật Bản tiêu diệt hoàn toàn. Với chàng trai mù, cậu quả là một ngôi sao may mắn của triều đại nhà Minh nhân đại. Chú Su, bạn thích những bộ quần áo tôi mua cho bạn đến vậy sao? Tôi có thể mua thêm cho bạn vài bộ nữa. Tại sao món bún bò và bắp cải muối này lại không có thịt bò? Bắp cải muối chua khá. Tôi thích hương vị này. Bill, mẹ sao vậy? Món này có vị tanh và cay hơn cả thịt lợn hay cá? Từ nhỏ bạn đã không thích ăn thịt lợn và cá. Lát nữa con và bố có thể thay phiên nhau ăn. Chúng tôi sẽ không giao dịch với anh ta. Chúng tôi cũng thích hương vị của bắp cải muối chua. Không sao đâu, thứ này có mùi cay nhưng chắc không cay đâu bố ạ. Bạn lấy mì ăn liền này ở đâu ra vậy? Hả? Đây đều là lương thực quân đội mà chúng tôi đã nhờ Hạ tiểu tử mua. Khi miếng mì ăn liền đầu tiên vào miệng lão Su, đôi mắt anh ta mở to vì ngạc nhiên. Mặc kệ thực tế là trời quá nắng để có mì ăn liền chỉ trong vài miếng. Họ thậm chí còn uống hết cả bát súp, nhưng tôi vẫn cảm thấy mình chưa được. Vậy là tôi đã uống thêm 4 thùng bia nữa cùng một lúc. Món mì này ngon tuyệt. Nó cay quá. Gao ơ, cậu thực sự không chịu nổi mùi vị này. Bạn đưa nó cho bố bạn ăn. Chẳng phải bố cậu vừa mới bắt đầu hẹn hò với 4 người. Bạn có thể ăn món khác mà. Hamir Malam, người to lớn như vậy, nếu bạn thậm chí không thể ăn đồ cay thì bạn còn biết làm sao? Không ăn được đồ ăn cay, đừng ăn mấy thứ này. Nhìn bạn bây giờ xem, nó thực sự rất cay. Không phải là tôi sợ đồ ăn cay, tôi bị nghẹn vì ăn quá nhiều.
Bưu Nhi, hãy đi mời các em trai của bạn đến nếm thử nữa nhé. Ông nào ăn hết 5 bát mì ăn liền trong một thời gian ngắn, con lợn vô bụng một cách mãn nguyện. Mì ăn liền rất ngon, khẩu phần ăn quá nhỏ. Chúng ta cần ăn 5 xô mới no. Chưa kể đến các binh lính, việc sử dụng mì ăn liền làm khẩu phần ăn cho quân đội có vẻ không. Hay chúng ta chỉ nên dùng nó như một phần thưởng. Hãy đưa nó cho các cẩn thận. Lúc này, lão Su đột nhiên cũng mang theo một hộp tôm. Tò mò, anh ta tiến lại gần để xem xét. Đây có phải là điều xảy ra sao? Khi cả thế giới nhìn thấy thanh kiếm này, tất cả những người đã chế tạo ra nó được gọi đến để ăn mì ăn liền. Đột nhiên, mì ăn liền trong tay tôi không còn ngon như trước nữa. Thanh kiếm mà cha đang cầm, sao chúng ta chưa từng thấy thứ gì như thế này trước đây? Tại sao nó lại tinh tế đến vậy? Vì đơn đặt hàng mà anh ấy đã đặt số lượng quá nhiều, mà giá cả lại phải chăng. Ông chủ đã tặng anh ta 5 con dao và 5 thanh kiếm miễn phí. Anh ấy không dùng đến nên đã cho chúng tôi. Ha ha. Nhìn kìa, con dao xúc cân này tốt hơn dao của chúng ta nhiều. Bố ơi, sao con dao này chưa được mài? Chúng tôi chỉ muốn cho bạn thấy lý do tại sao bạn lại quan tâm nhiều đến vậy. Được rồi, vậy là xong, giờ bạn có thể đi rồi. Thanh kiếm vừa nãy, cả các góc cong lên và phần đáy cong lên đều được nó mang lại cho mọi người cảm giác nhẹ nhàng và bình tĩnh. Nơi đây cũng mang lại cảm giác trang trọng. Nó hoàn toàn phù hợp với tính khí của chúng ta. Chúng ta cùng đi tìm anh Tôm và lấy vài bà mẹ mà mình yêu. Trong lúc họ nói chuyện, cả nhóm vội vã đi tìm người bán tôm. Các bạn đến đây vì lý do gì vậy? Chẳng phải chúng tôi đã nghĩ đến anh sao? Với anh em, đây không phải là nơi để nói chuyện. Hãy đến văn phòng của tôi để nói chuyện. Văn phòng này thậm chí còn không rộng bằng nhà bếp của tôi. Ồ, chiếc ghế này khá đẹp, mềm mại và thoải mái. Đây là một con suối. Dĩ nhiên là nó mềm rồi, vì nó được làm từ mút xốp. Trời ơi, chúng tôi, những người anh em, muốn nhờ anh một việc nhỏ. Vừa nói, Suzy vừa lấy một chiếc túi đựng đồ những hạt đậu vàng ra. Ý các cậu là sao vậy, anh bạn? Các anh em ơi, các anh có thể giúp chúng tôi được sở hữu một thanh kiếm tốt. Bạn đang gặp một vấn đề nhỏ liên quan đến việc muốn mua một cặp kiếm. Hãy đến xem, cái nào ở trên đây. Một số kiểu dáng khá đẹp, và tất nhiên, khách hàng cũng có thể tùy chỉnh theo yêu cầu. Nó giống như việc khám phá một lục địa mới. Thiết bị này có màn hình lớn hơn nhiều so với màn hình điện thoại di động. Dĩ nhiên, không ai trong số họ quên nhiệm vụ chính của mình. Tất cả bọn họ đều tụm lại kiểm tra từng con tôm một. Tại sao bạn không thích bất kỳ lựa chọn nào trong số những lựa chọn Không phải là chúng ta không có những thanh kiếm và dao mà chúng ta thích. Chúng ta đều thích chúng. Vì thế tôi không biết nên mua cái nào. Chất lượng hơn số lượng. Con tôm, tôi muốn nói với họ rằng họ chỉ cần chọn một hoặc hai chiếc bánh thôi. Nhìn thấy những hạt đậu vàng trên bàn, hắn lập tức ngậm miệng lại. Anh ta nói đúng. Chúng tôi muốn mua 2 thanh kiếm lồng quân đắt nhất. Bạn cần mở nó ra. Những hạt đậu vàng mà bạn đã từng mua khá nhiều thanh kiếm. Chỉ cần chưa đến 2 hạt đậu vàng là đủ. Bạn còn muốn mua gì nữa với số tiền còn lại? Ánh mắt của Sugang và các anh em của anh ta sáng lên. Một ý tưởng táo bạo bất chợt nảy ra trong đầu tôi. Các bạn đang làm gì vậy? Woody đã chi 3 triệu đô la để tôi đã mua 100 máy tính, nhưng hàng mới về đến. Su Yeongang đã đánh trúng hắn. Họ lập tức kinh hãi và hoảng loạn. Bố ơi, những thứ này là gì vậy? Những thứ này, chúng đều là máy tính, nhưng chính xác thì máy tính là gì? Bố ơi, nhìn cái ghế sofa này xem. Người anh em dưới cầu của chúng ta có một bộ mô hình. Vậy là chúng tôi đã chọn một bộ cho bố và đây vẫn là màu vàng mà bố thích nhất. Không tệ. Nhớ mang về những đồ tốt nhé. Bạn cần mua nó cho chúng tôi càng sớm càng tốt. Chúng ta vẫn còn nhiều việc phải làm. Các bạn cứ tiếp tục đi, nhưng đừng gây rắc rối cho chúng tôi nhé. Bọn trẻ vẫn nhớ chuyện đó. Trời ơi, chuyện đó làm em sợ chết khiếp. Anh trai bố không tịch thu máy tính của chúng ta nên mới vậy. Có lẽ chúng ta nên mở một quán internet thì anh bạn Tôm nói rằng chỉ có quán internet mới có bầu không khí. Cứ đặt nó ở chơi game là được. Ở đó có rất nhiều người. Anh trai tôi có thể kiếm nói rằng nếu sản phẩm này rất muốn mở một quán cà phê, chúng ta nên định giá nó bỏ ra một lượng vàng để chơi cả ngày. Quá đắt, tôi nghĩ 1 lượng bạc mỗi giờ là hợp lý hơn. Chúng tôi có 100 máy tính. Ngoài 4 loại chúng ta đang sử dụng, hiện vẫn còn hơn 90 đơn vị. Bạn có thể kiếm được 4 hoặc 500 lượng bạc mỗi ngày. Là sao bạn có thể chơi game máy tính? Chúng ta cũng có thể bán đồ ăn nhẹ và đồ uống tại quán internet. Một câu đến câu lời mỗi chai. Mì ăn liền có giá 5 lượng bạc một gói. Như vậy chúng ta có thể kiếm thêm lợi nhuận. Vậy là xong rồi. Giờ thì đi thu dọn đồ đạc thôi. Các tiểu thương trên phố Homu giờ đây tràn đầy năng lượng. Tôi rất nóng lòng được mở quán internet, sau đó chơi trong 3 ngày 3 đêm. Nhưng khi các quán internet mở cửa trong nhiều ngày liên tiếp, không hề có một bóng người nào xuất hiện. Là thật, sao không ai đến chơi vậy? Có ma bên trong không? Không ai dám vào. Đừng nói gì cả. Hiện nay, mọi người đang lan truyền tin đồn rằng máy tính này là một vật phẩm ma thuật được dùng để phong ấn. Có người cho rằng ước này có thể chữa khỏi bệnh tật. Ngay cả một người con trai bị thiểu năng trí tuệ trong gia đình rất đau lòng, trở nên thực sự rất đau lòng. Người anh thứ tư à? Nếu tình trạng này tiếp diễn, quán internet của chúng tôi gần như biến thành chiếc mũ của một vị đạo sĩ rồi. Học sinh đến tìm trường trung học, các doanh nhân đến tìm kiếm sự giàu có. Ngay cả những người vô sinh cũng đến đốt hương. Ngày mai chúng ta sẽ đặt tấm bảng huỳnh quang mà anh Sijit tặng ở ghi lại giá. Hãy cho họ thấy rằng chúng ta là một cửa hàng hợp pháp. Đúng lúc họ đang phân vân không biết phải làm gì, nhưng họ tình cờ gặp 2 anh em nhà họ Trang. Đang nói về Tào Tháo đến đây và việc kinh doanh lập tức phát triển mạnh mẽ. Việc gặp phải vài vị hoàng tử là đủ rồi. Khi bước vào quán internet, bạn sẽ không còn thấy phân biệt hoàng tử hay công tước nữa. Và nhanh lên, hãy mua 2 chai nước ngọt cho 2 anh em. Hãy ghi vào hóa đơn của họ, rồi chúng ta sẽ thanh toán sau. Thưa điện hạ, dạo này tôi và anh trai hình như chẳng làm gì cả. Anh bạn, anh khách sáo quá đấy. Tôi vừa mới nói với bạn là tôi đến quán internet. Ở đây không có hoàng tử nào cả. Mời ngồi. Một mảnh kính lớn như vậy, nếu không có bất kỳ khe hở nào
thì chi phí là bao nhiêu? Khi ngước nhìn lên, họ thấy màn hình máy tính của hai người phản chiếu xuống mặt nước. Cô ấy sợ hãi đến mức hét lên liên tục. Vật này là một cổ vật ma thuật có khả năng bắn ra linh hồn. Bạn đối mặt với hắn sẽ kiểm soát 3 linh hồn của bạn. Chúng tôi cũng tò mò về việc 7 linh hồn đó được bắn vào đó. Đó là lý do tôi đến xem thử. Ngay lập tức ngờ anh ta bị linh hồn đã bị bắn trúng từ bên trong. Hai người đang la hét cái gì vậy? Làm tôi sợ chết khiếp. Một số hoàng tử, hai anh em chúng tôi có làm điều gì xúc phạm đến bạn không? Tại sao các người lại sử dụng những vật phẩm ma thuật để linh hồn đã bị hút vào? Ha hư, những kẻ thấp hèn bên ngoài kia thật ngu dốt, hậu duệ của những vị quan có công. Thứ này được gọi là máy tính sao? Chứ không phải một loại cổ vật. Sau khi hai người chơi xong, tôi biết đây là một kho báu vô cùng quý giá. Anh em đạo, thầy Suzy thản nhiên nghịch kính của mình, một vật phát ra ánh sáng, cũng đặt nó vào trong tay áo. Tôi nheo mắt nhìn chiếc máy tính này với vẻ tò mò. Trên máy tính để đây là một bàn phím có nhiều ông vuông nhỏ, có thể đánh máy và bắn súng. Vật dụng bên cạnh nó được gọi là chuột, kiểm soát chuyển động mở trò chơi. Vì cả hai người đều là người hoàn toàn mới và không biết gì cả. Tôi sẽ dạy bạn cách chơi Munchiple và Salate. Hãy bật nhạc lên, nếu không sẽ chẳng có nhạc nào cả. Các quán internet thiếu không khí. Sao hai người lại lo lắng thế? Woody mở một quán cà phê internet vào thời nhà Minh, nhưng khi ai đó ném chảy nó với ấy, số lượng khách hàng lập tức tăng vọt. Anh em trong màu, 2 ngày nay tôi không thấy hai người đi uống rượu với gái. Thái tử Phi lại mắng bạn nữa. Tôi và anh trai sẽ không bao giờ đến những quán hoa đó nữa. Ai mà ti là tôi không đi nhậu nhẹt và ăn chơi chắc táng chứ. Uống rượu với gái mại dâm chán ngắt, chơi game vui hơn nhiều. Tôi sẽ không trò chuyện với các anh trai của mình. Giờ chúng ta đi quán internet nhé, anh bạn. Tôi biết đó là nó, cửa hàng ước nghĩa do hoàng tử và các anh em của mình lập ra. Tôi nghe nói những vật phẩm ma thuật bên trong có thể bán bay. Không ai dám bước vào quán internet đó. Khi mọi người không nhìn thấy, các người, hậu duệ của những quan lại có công, cũng tin vào. Tôi sẽ không nói chuyện với các bạn nữa. Sao? Tôi vẫn gì đang xảy ra trong trận đấu vua địa ngục vậy? Chúng ta cùng đi xem nào. Sau khi chứng kiến sự kỳ diệu của chiếc máy tính này, tin tức dần lan truyền trong giới quan lại đời thứ hai. Ai cũng biết chiếc máy tính này cực kỳ thú vị. Bất cứ ai từng đến quán internet tôi đến đó mỗi ngày như thể bị ma ám vậy. Bọn khốn này ăn xúc xích như ăn vặt vậy. Xúc xích jambon tẩm gia vị. Nó đã được hoàn thành trong chưa đầy 2 ngày. Chúng ta cần đi tìm anh Tom để lấy thêm nước dùng. Tôi sẽ hỏi lại hậu duệ của anh Tom vào ngày mai. Nhà vệ sinh trong các quán internet được bố trí chúng tôi có hơn 20 cái bô vệ sinh ở sân. Như vậy là chưa đủ. Đúng vậy, các quán internet lúc nào cũng đông khách. Để kiểm soát số lượng người, hãy lên lịch một ngày cụ thể. Chỉ cần không đó xem thôi cũng đã tốn một lượng bạc. Kết quả là những tên và những người khác vui vẻ trả tiền và xem họ chơi. À mà, thịt bò khô ngon quá. Lát nữa mình sẽ mua thêm. Anh Sia nói đúng đấy, cô phê thật sảng khoái. Uống một tách cà phê sẽ khiến bạn tỉnh táo cả ngày. Đây là báo cáo tài chính trong 10 ngày qua, thưa điện hạ. Hãy nói rõ bạn đã kiếm được bao nhiêu. Không thấy tiền. Anh em chúng ta đâu. Hai người đang thảo luận điều gì quan trọng phải không? Đây là quán internet của chúng tôi. Hiện tại, thu nhập hàng ngày dao động từ 400 đến 800 lượng bạc. 10 ngày này, quán internet này đã thu được tổng cộng 5.724 lượng bạc. Người con trai rất tức giận vì người anh trai thứ hai kiếm được nhiều tiền như vậy. Chúng ta hãy đặt mua thêm một lô máy tính nữa từ Bozat. Đúng lúc Su và nhóm của anh ấy đang chuẩn bị mở rộng khi họ mở quán cà phê internet thì mọi chuyện đã khác. Tin tức này bất ngờ đến tai Su bệ hạ. Một chuyện khủng khiếp đã xảy ra. Hoảng loạn. Thưa bệ hạ, đây là hành sáu gì vậy? Nó đang lan rộng khắp tỉnh Incheon, những chiếc máy tính mà Tần Thủy Hoàng và Tùy Tùng gửi đến Bắc Trung đến từ tương lai. Chuyện gì đã xảy ra từng nhớ bệ hạ? Kể từ hôm kia, những lời đồn đoán về Tần Vương và quán internet của anh ta tất cả chúng đều được mang từ tương lai đến triều đại nhà Minh và vẫn còn tồn tại đến cả thành phố đều bàn tán về chuyện này và Trần Đình Văn không dám chậm trễ. Tôi sẽ lập tức đến và báo cáo vấn đề này lên bệ hạ. Vài ngày trước tôi có thấy trên máy tính rằng người anh trai thứ hai họ mang về rất nhiều thứ từ phía ngành tôm, nhưng sao họ có thể để mặc cho người khác có biết rằng đây là điều thuộc về các thế hệ? Nếu ai đó phát hiện ra chuyện về con tôm, những đứa trẻ vô dụng này, anh ta sẽ thực sự gặp rắc rối lớn. Hãy đi triệu tập thái tử và nói với ngài rằng chúng ta cần nói chuyện với ngài. Bố muốn gì ở con? Đâu và Lao ở điều hành loại quán cà phê internet. Bạn có biết về các quán internet không? Người anh thứ tư đã nhắc đến chuyện đó với tôi. Họ đã mở một quán cà phê internet. Tôi nghe nói về kinh doanh rất tốt. Người ta có thể kiếm được vài trăm lượng bạc mỗi ngày. Kiếm được vài trăm lượng bạc mỗi ngày. Hãy mang đồ quái thú này theo. Chúng ta hãy đi xem mấy người đó đang làm gì. Thưa cha, cha muốn rời khỏi cung điện. Nếu tôi không đi kiểm tra mấy con quái vật đó, tôi tự hỏi họ sẽ pha trò kiểu gì. Lão Chu. Sau đó, ông thuật lại cho Su Biêu những gì Su Biêu lập tức kể cho ông nghe và không hiểu tại sao những người em trai lại giao phó một vấn đề quan trọng đã bị dò dỉ. Xong rồi, lão Si và những người khác chắc chắn sẽ chết lần này.